Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living being, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung đến đại đức tận tình, vì thứ pháp phối cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chiến diệu pháp luân giáo đạo nam mô. Như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hư Đi Sa Miao Sam Phu To Xie. Nam mô Tạc Đạc Tha Đô Ya Đa Ya A La Ha Đề Đa Miệu Tham Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie shu lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiện Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨、师父上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。We on, let's see, we can go into broadcast mode here. That's it? F5? F5. Right. What was the slide number again? 351. 351. F5 doesn't jump to that page. Okay, so we're doing F351. Okay. So the full screen is working. That's good. It takes a bit longer, that's all. All right. Well, welcome to the small Amitabha Sutra lecture. It's April the 24th on Sunday in Rosemead, California. We are at slide number 351 of the slideshow. We should be there very shortly. Okay, we talked last prior weeks. We talked about point number 5. Now we are in a section where we praising
the Buddhas are using analogies to praise the merit and virtues of the Bodhisattvas. So they used like 23 analogies to describe their meritorious conduct. And we spent some time the last 2 weeks talking about number 15, like Brahma, Heaven, King. I don't think I want to add anything more to it. So I'm moving on to number 16 now. Đã 2 tuần vừa rồi trước đã nói bàn về cái số 15, đang bàn về cái công đức của quý vị Bồ Tát. Thành Đức Phật dùng những cái ví dụ để mà mô tả những cái công đức, những đức hạnh của ngài Bồ Tát. 2 tuần nói về cái năm 16 là như Phạm Thiên Vương, là cái tối thượng của cái tốt. Và bây giờ không muốn nói thêm, mình sẽ nói về cái 16, tức là như Đại Thủ Vương. So number 16 is Great Tree King, universally shade all. 我们现在讲这个菩萨的，用23个这个举例来解释菩萨的这个功德。那现在是在讲第16个，如大树网，可以遮盖所有的，一切，遮盖一切。The Great Tree King. The Bodhisattvas are compared to the king of the trees, the biggest tree of them all. Maybe in our Western world would be the sequoia or the redwoods, I guess. Sequoia, tall and straight. So the great tree king is the tall king, and in particular, it has when it refers to the great king here, tree king here is a great tree king here, is the fact that it has its foliage is humongous, and therefore it can cast a shadow, a big shadow on the ground that enables living beings to enjoy the shade in a hot summer. Or when it rains, then the tree itself acts as an umbrella for those who shelter underneath it. So the great tree king here, the analogy is to shield against the heat of the sun or the rain. So the heat is analogy for the afflictions and burdens of, in particular, anger. Okay, the anger from others. Whereas the water is the analogy for the desires from others. 所以说，这个菩萨呢，就如树网一样，可以遮掩所有众生的比如说下雨的时候就可以遮掩雨，或者是遮掩这个太阳的炙热。那法师就说，这个雨呢，就是可以作为这个就可以代表是欲望，然后那个热呢，就可以代表是这个嗔，对，嗔心、嗔恨心，of others towards you， 就是别人对你的嗔心，以及别人对你的欲望。Đại Thù Vương này là cái tượng trưng, là cái cây lớn, vua của cây. Cái cây vua này nó đặc biệt ở chỗ nó vừa to và nó có cái cành cây với lá rất là nhiều. Thành ra nó có tạo một cái bóng mát cho chúng sanh. Chúng sanh mà tới gần cái cây này thì núp dưới bóng mát thì tránh được cái nóng. Và lúc mà trời mưa mà núp dưới cây ấy, thì tránh được cái bị ướt. Thành ra cái nhiệm vụ của cái cây này là giúp đỡ chúng sanh. Bằng cái nóng á, nó tượng trưng cho cái sự sân hận của người khác đối với mình. Khi người ta giận mình, người ta đang đốt mình. Okay. Rồi cái mưa nó tượng trưng cho cái dục vọng. Cái dục vọng nó tạo ra cái mưa.
Okay? Thành ra cái người Bồ Tát, khi mà quý vị tới thân cận người Bồ Tát á, thì nó có cái tác dụng đó, là nó làm cho mình, người Bồ Tát nó là một cái chỗ để cho mình nương tựa được, để mình được yên thân, mình bớt phiền não, mình bớt khổ sở. So in essence, the Bodhisattvas, the analogy of being the great tree king is telling us that the Bodhisattvas, if you can draw near Bodhisattvas, they act as our shelter. They shelter us from afflictions, they shelter us from desires. 所以这个意思就是说，如果你可以靠近菩萨的时候，菩萨就等于是好像我们的避难所。Any questions? Có ý kiến thắc mắc gì không? All right. So, what are the implications for this? It means that you have to find a way to be near the tree before you can take advantage of its has to offer, its advantages. 意思就是说，你要先有机会可以靠近它，你才可以得到这些好处。Biết như vậy rồi thì phải biết khôn ngoan mà tới thân cận những vị Bồ Tát để được Ngài giúp đỡ. Chứ đừng có nghĩ là Bồ Tát là chuyện Bồ Tát, còn tôi là tôi ở đây, họ phải tới kiếm tôi. Don't think that the Bodhisattva needs to seek you out to benefit you. No, not at all. You have to seek out the Bodhisattvas, okay? To take advantage of them. 不要以为说菩萨会来找你，是你要去找他们。Okay. Any questions? Yes. Oh, the question is where are the Bodhisattvas? 所以他的问题是说，那我要去哪里找他们呢？ Well, where are they? Ở đâu vậy bác Thân Hương? she just dozed off. Sao? Quả Ngân, Bồ Tát ở đâu? Sao biết Bồ Tát ở đâu bây giờ? Where can we find these Bodhisattvas? I am pointing out to you, just because you cultivate doesn't mean that it's a good thing. You cultivate yoga, you cultivate Qigong, okay? You cultivate Tai Chi. They're not Bodhisattvas. Can I be more blunt than that? Okay? Tôi nói cái vị nghe. Tôi nhắc lại cái vị này. Cái vị đừng có nghĩ là cái vị tu có nghĩa là tôi tu tài chi hoặc tôi tu khí công, là tôi tu yoga là được đâu. Họ đâu phải là Bồ Tát đâu. Okay? Hoặc là cái vị nghĩ là cái vị tới một cái chùa, cái vị tu, mà cái chùa đó là chùa của Nguyên Thủy, không có Bồ Tát đâu. Nói xa nói gần phải nói thẳng cái vị ra cho rồi. Thành mình không biết ở đâu, mình biết cái chỗ nào không có, mình không cần tới, mình không nên tới. Ok. Nói mỗi lần hỏi cái cô nào hỏi tôi cứ đụng chạm hỏi. Every time she asks me a question, my answer usually offends someone. So we may not know where they are, but we know where they are not. Does it make sense? So you first start out by elimination. 还是意思就是说，我们不知道他在哪里，就好像你以为你修气功瑜伽，你知道说那样子是找不到菩萨的，所以你不知道他们在哪里，但是你知道他们在哪里是看不到的。All right. Anyone wants to add anything to it? Ai muốn thêm gì không? Yes. Chứ sao? Bồ Tát đâu phải là đứng khoe đâu. Bồ Tát không bao giờ nói tôi là hóa thân của Duy Ma Cật hết đó. Hoặc là tôi là giác ngộ, hoặc là tôi là thầy giỏi nhất. Không bao giờ nói chuyện đó hết đó. Okay.
So she says, what if the bodhisattvas, they're very tricky. Yin doesn't put it that way. I put it that way for your benefit, because Yin is way too polite. I'm a lot more blunt. She says, bodhisattvas, they put us through the ringer. They will not reveal themselves. They put us through the test and make us suffer. And they do not let us know they're bodhisattvas. I say, you're right. What happened is that the bodhisattvas, not only do they not tell us who they are bodhisattvas, they would never claim so, number one. Number two, that means that the opposite is true. Those people who claim they're bodhisattvas, those people who claim they are the Buddha, a live Buddha, or they claim that they have such achievements, they're not bodhisattvas. 所以说，因为菩萨他们是不会告诉我们，他们是不会告诉我们他们是菩萨，而且他也不会说他是菩萨，所以这就代表说，那些说他们是菩萨，或者是说他们是有很高的这个修行的人，或者是说他们是什么化身的，都是错的。And we agree on that. So we eliminated a lot of people already. Mình bỏ một nhóm người rồi. Who else? What else can we do? 所以我们用这种方式已经消除了很多选择。Rồi sao bác? Sao biết nhận ra Bồ Tát bây giờ? Thưa con xin nghĩ Bồ Tát Phật không biết ở đâu ở trong lòng mình. Mình chỉ mình nhớ rằng có Bồ Tát Phật ở trong lòng mình thôi. Không có thấy được đâu. So she says, her way of thinking is that she feels that bodhisattvas and Buddhas are within you, the inside of you. Okay? Thì như vậy làm sao mình biết là nhiều khi mình lầm, sao mình biết được? 他觉得佛跟菩萨就在 What if you're wrong? You have this feeling. You've been wrong before, like you have this intuition, and sometimes you've been wrong before. You thought it's so and so, but it turns out to be just the opposite. It happens. Làm sao mình biết trật? Là mình trật, làm sao mình biết mình biết được? Mình không có cần biết được, không biết được. Mình không cần thấy được, không thấy được. Chủ yếu mình nhớ trong lòng mình, chỉ mình nhớ Phật, nhớ Bồ Tát được. She says, it doesn't matter we right or wrong, we just simply are mindful of the bodhisattvas and the Buddhas. Okay, I've come to that. That's a good point. Cái đó rất là hay. Để tôi nói cái phần đó sau. Hơi cao siêu, cho tôi giảng dị một tí trước cái đó. It's too advanced for me. I address that point. I'm going towards that point. She jumped on me. She took a leap on me. So I'm asking her to be patient, wait for me. Bác lời hơi lẹ một tí, tôi đứng về cái hướng đó. Okay. So I'm telling you, if you are impressed by people who are showing things to impress you, they're not bodhisattvas. Let's be clear about it. 所以说，如果你很惊讶说这些人，他们让你觉得很值得尊敬，就是他们做一些事情让你想要让你有好的印象的话，那 phải nhớ rõ ràng như vậy này. Nếu như mà quý vị thấy một cái người mà chuyên môn lòe loẹt ra, hoặc là lòe cái tài mình ra để người khác người khác khâm phục, người đó không phải là Bồ Tát đâu. Chuyên môn, có những loại người chuyên môn ra nó là tôi là lấy cái đinh tôi đâm vào cái người tôi không có chảy máu. For example, some of the ghosts and spirits, they can do that. You see it on TV everywhere. You have these ghosts and spirits. I see on PBS and so on. They especially in Brazil, in Africa, you see a lot of these. They take a nail this big, this long, and they stick it in their chest, and there's a hook on both sides. So on both sides of the chest here, and then they use it, they hook it up to a cart, a loaded cart, and they pull it with themselves, with their own skin, and they can do that without breaking the skin nor bleeding at all. Or I saw somewhere in Brazil where a Brazilian guy in a jungle, where a huge gathering of lay people, where they take this long nail, he stick it through his head like this from here to here.
And then he starts talking, he's still eating and stuff like that. And after the celebration for half an hour, 2 hours, he's showing up all these skills here. And then he pulls it out, no blood whatsoever. Not even a trace of being pierced, the skin being pierced. It's on TV. It's no magic trick because this is filmed by American crew. So they wouldn't cooperate with the Brazilians, I'm sure. Yes. 法师说他有看到电视上说有的人他会有那些特异功能的人。This is what happened in developing worlds, by the way. I'm sorry, go ahead. It happens a lot in those countries. I'm sure some of the generation of Jin Xiang and the generation have seen those in Vietnam and Indonesia, in Penang. You go to Penang, you see a lot of this as well. Indonesia. Or you go to India, they have a lot of these tricksters. 就是他可以穿一根那个钉子过去，然后还可以吃饭，然后吃完以后还可以拔出来都不会流血那种，就是有那些特异功能的人士。Cái này là trong TV tôi quay nhiều lắm, là quay trong mấy cái đài TV mà của chính phủ đó. Hoặc là họ bên mấy cái nước như nước Ba Tư này, nước Phi Châu này, hay là nước bên Penang của Mã Lai Á này. Ví dụ mà Mã Lai Á tụi nó nhiều ngoài đạo lắm, thì nó có nhiều người chuyên môn có những cái tà thuật như vậy, là mình thấy rõ ràng là lấy cái đinh nó đâm vào người, nó móc vào người ấy, nó móc vào hai vào ngực như vậy, sau nó kéo cái xe mà nó kéo từ bờ, sau nó gỡ ra không có chảy máu có gì hết. Okay. Rất phi thường. Rồi còn có một cái rõ ràng tôi thấy trong cái phim nó quay đàng hoàng đó, người Mỹ qua bên Ba Tư, trong cái rừng của Ba Tư, đông người, cầm 1.000 người, cỡ 10.000 người, tụi nó tin dễ sợ lắm. Tới đó có người nó cầm cái đinh dài như vậy nè, đâm từ má này qua má kia nè, đâm qua như vậy. Ok, xong rồi đứng nói chuyện, tình bờ không có đau đớn, không có gì hết, không có chảy máu gì hết đó. Xong rồi 20 tiếng sau, bị diễn 20 tiếng sau, kéo cái đinh ra, không có một cái vết thương ở đây nữa. Nghe rõ ràng đó. Okay. Or in Hong Kong, I saw a guy doing martial arts. This is documented by the TV crews as well. Martial arts where there's an altar. So they go to the altar. They don't practice. They go to the altar. They pray to the altar. And then the next thing they do is they take a lot of glass bottles. They break it on the ground. And then this guy would go and step barefooted on these glasses. And doesn't get cut. And they crush this glass. They go like this, and they crush the glass. And so the kung fu is based on they pray to these spirits who support, who assist them in these feats. That's what they do. They do it once a week. They get together and that's how they practice kung fu. That's it. By praying to spirits. Tôi bên Hồng Kông có một cái Hồng Kông người ta cũng quay cái phim đàng hoàng, là có một cái nhóm họ luyện võ bằng như vậy nè. Họ tới có cái thờ cái đền thờ ở ngoài Hồng Kông, ngoài cái phía rừng Hồng Kông, phía Hồng Kông, thì họ tới đó họ khấn vái cái điền thôi, không có người, không có gì hết á. Xong rồi họ đứng dậy, họ mấy cái chai đó, mẹ chai đó, họ để đầy đất ấy, xong rồi đứng họ đi quyền, họ đi lui đi tới, rồi 2 chân không đó, mà không có chảy máu, không có đứt, không có gì hết đó. Còn để cái mẹ chai, còn để cái chân mà chà cho nó nát mẹ chai luôn. Nó làm gì? Là nó cái pháp cái võ này không phải như Thiếu Lâm nữa, nó còn luyện, nó có cái công phu nó luyện để mà nó làm được, chứ còn cái này tụi nó chuyên môn, nó khấn cho một cái loài quỷ thần thôi, để quỷ thần nó chờ cho tụi nó làm những cái chuyện như vậy được. Ma thuật đó mà nhiều lắm, cái này bên Á Châu rất là nhiều. The deviant people, they're always showing off. They're trying to show you something extraordinary to move your mind. Sai Baba
I know I'm offending him, but now he died, so I'm safe. I used to call out his tricks as well. Sai Baba in India, there's an Indian guy in Sai Baba, very famous, where he makes appear a diamond. He his hand like this, and boop, the diamond appears. You heard of him, right? He's very famous at that trick. He goes everywhere and says, "See, I can make diamonds appear in my hand." Everywhere. So people in India, they gave him so much donations, and he built an entire city on the donation. He has a medical school, he has a hospital, he has schools, he has the entire city under him. He's that rich. Okay? And then one day, the Japanese heard of him. They invited him to Japan. And then they asked him to do the trick. And he said, a diamond appeared. And he didn't realize that the Japanese filmed him from different angles. And on the film, it showed that he used a magic trick, that's all. So he ran from Japan that very same day. Never came back to Japan ever again. 说那个很有名的那个，他是可以让那个钻石从手中出现的那个印度的那个，我不知道他叫什么 Chinese。Anyways， 然后他说他们请他到日本去，然后大家叫他表演，结果那个日本人从不同的角度照他，就发现说其实那只是一个魔术表演，他就是从他那个袖子里面可以拿出那个钻石，这样让它出现。Rồi bên Ấn Độ có một cái ông tên là Sai Baba, ông nổi tiếng là ông chuyên môn làm hiện ra cái kim cương to thiệt to như vậy, kim cương to như vậy. Ông để tay không nhưng ông hiện một cái kim cương nó hiện ra lập tức. Người ta ngán quá trời, ta nói ủa sao nếu ông làm kim cương nhiều như vậy chắc là ông giàu dễ sợ lắm. Ai cũng là cúng tiền cúng của cải cho ông á. Tại ông giàu ông đâu cần tiền mình đâu mình mới cúng chứ, đúng không? Thành ai cũng cúng ông giàu dễ sợ. Bên kia ông Ấn Độ là ông xây một cái thành phố của ông luôn á. Ông mở cái xây cái trong sa mạc, ông xây ra, ông có cái nhà thương này, ông có trường đại học này, ông có cái nhà cửa này nọ, là cái đó toàn của người ta của cúng dường không à. Nổi tiếng dễ sợ lắm. Hiện cái cục cái tay không hiện cái cục kim cương. Hả? Thì đó mình đâu có biết đâu, chỉ biết ông đi đâu ông giơ tay một cái kim cương nó hiện ra, mình sợ cái mình nói sao cái ông này sao ông giàu dữ vậy. Bồ Tát làm vậy cũng được biết không? Bồ Tát làm vậy, Bồ Tát giơ tay cũng làm cái hiện ra kim cương được. Quảng Ngân biết chuyện đó không? Được. Để không bao giờ thấy Bồ Tát làm thôi, tôi nói trước là làm được. Anyway, kinh đã nói như vậy mà. Kinh Phụ Môn của Quán Âm Phụ Môn nó nói là ngài Vô Tận Ý Bồ Tát muốn cúng dường như ngài Quán Thế Âm Bồ Tát, hay làm gì ngài gỡ cái xô chuỗi của ngài đó, cái xô chuỗi nhà này biến một cái nó ra ngay lập tức rồi bà chia gấp đôi. Xô chuỗi cúng cho ngài Quán Âm, rồi Quán Thế Âm mới là tháo đôi ra. Mình quý vị đọc cái kinh quý vị cũng để ý, nó thần thông dễ sợ lắm. Một bên á người ta là ta cúng cái sâu chuỗi một cái là muốn một cái sâu chuỗi nó hiện ra như cái ông Sai Baba vậy đó. Rồi cái người Quán Thế Âm mình nhận lại muốn cắt đôi, cứ nghĩ mình cắt đôi, cứ nghĩ mình phải lấy cái kéo mình cắt ra mình cột lại, không có, ông cắt một cái nó biến ra thành hai cái. Thần thông Bồ Tát như vậy đó. Trong kinh mình có rõ ràng mà, tôi đâu có bịa cái chuyện đó. Ok, Bồ Tát á đâu phải biểu diễn cho mình coi đâu. Bồ Tát là làm cái đó là tại vì Bồ Tát muốn cúng cho Bồ Tát, cúng cho Phật mới làm những cái chuyện đó, chứ không phải để quý vị phải khâm phục. Nhớ chưa? Người nào mà biểu diễn người đó không phải là Bồ Tát. Ma thôi không à, nó toàn nó đi điệp bên không à. Cái đi ngang qua cái nhìn mặt con có nhiều chuyện nói lắm. Con cũng nói giờ trả tiền, con không có tiền mình thích nói thì mày nói đi chứ không có tiền. Cái nó nói con, nó nói thì cũng đúng, nó nói với con buồn, con có chuyện buồn xảy đến không có hẹn nào. Thì con cũng tin. Xong nó nhìn học cái nó hỏi con chứ cái cầm tờ giấy nó hỏi con chứ giờ mày muốn bông nào, bông hồng bông gì mày muốn. Thì cái con từ nãy tao muốn bông hồng, thì nó đưa cho con là tờ giấy
buông quá. Tao nói thì đúng cái này đưa tiền cho tao đi. Nó dạ. Không cho nó 10 đồng này. Đưa cho nó 10 đồng, tao nói thì đúng mà. Có 10 đồng á. Ít. Kiếp. Phật sống. Vẫn còn sợ chứ được. Mấy cái tà thuật nó và bây giờ mấy cái đồ không phải thân thông, cái đó là mấy cái đồ mà tà thuật bên trong mấy cái tiệm nó mua bây giờ nó bán một cái nó giấu đồ trong tay rồi giấu rồi nó biến tụi ra mấy tờ giấy đùng một cái nó cháy nó phục, như tờ giấy đùng một cái đốt một cái nó cháy cái phục nó tiêu ngay lập tức. Có nhiều cái đồ như vậy nó bán nhiều lắm. She recounted of a story. She said she was a few years ago. She was not feeling very happy because the late husband was very sick, was very ill, and she was working. And some kind of some guy walks by. He took a look at her and said, "You don't look very happy." And he started telling things about her, and some of them were true. So she was impressed. So he said, "Here, let me show you." He gave her a sheet of paper, told her to hold a sheet of paper, and all of a sudden, the sheet of paper became a rose, paper rose. Okay, and she was frightened out of her wits. And how could you go from a sheet of paper to a rose? And so the man said, you see how great I am? So you should give me some money. He said, yeah, no, I believe you. I believe you, God. I believe you're the Buddha. So I give you $10. He said, what do you mean $10? I know everything about you, and I show you how great I am. You only $10? Give me more. She said, okay, $10 more, and please go away. She's still frightened thinking of it right now.那个人就是他说他有一天心情不好的时候就遇到了那个人，然后就跟他讲了很多他的事情，他就想说，你怎么都知道？然后就给他了一张白纸，那个白纸后来就可以变成一个纸做的那个玫瑰花，然后他就是跟他说，跟他要钱就对了。Bằng giấy hay bằng thiệt? Bằng giấy hay bằng thiệt? Bằng giấy, không phải bằng thiệt. Làm sao nó làm bằng ra bằng thiệt cũng được. Tôi biết nhất có những cái gọi những kỹ thuật nó bán những cái đồ như vậy đó. Cái giấy nó làm cái bông như nó thành ra cái bông khác bằng giấy, tại nó cùng một loại. Chứ không thể nào nó thành làm bông thiệt hết á. Bông thiệt mới là thần thông, còn bông giấy là không phải thần thông, hiểu không? Nếu bông giấy là không phải thần thông, cái đó chỉ một cái mẹo nó thôi. Chừng nào nó bông cái một tờ giấy nó biến thành cái bông thật á, đó là thần thông. I explained to her, yes. She was frightened. Okay, she see, you don't the first thing he did is he told her things about her. Okay, and they have tricks to read, like the physiognomy. They look at you and they say, okay, you have this kind of face, and this is because your face reflects things that happen to you. It shows up in your face. Okay, so that's those tricks are they can read your facial features, and they can tell things about you. That's why he picked her, not the next person. Thứ nhất là
cái người ta nó có những cái kỹ thuật, ta nhìn cái tướng mình, ta coi tướng ta biết được, nhìn cái nét mặt mình ta biết có gì chuyện xảy ra. Thành ra nó học những cái thuộc lòng những cái bài học như vậy. Là khi nó nhìn cảnh á, ta nhìn biết nhận nó được những cái nét mặt như vậy. Cái nét mặt như vậy nó phản ảnh lại những cái gì quá khứ nó xảy ra cho mình rồi. Cái mặt mình á là cái hiện tượng của những cái quá khứ nó đã xảy ra rồi. Ok? Mặt tròn nó là cái chuyện nó khác, mặt vuông cái chuyện nó khác, mặt cái chữ hình tam giác nó khác. Nó có những cái ấn tượng mà nó có những cái loại như vậy. Thành ra nó chọn cảnh tại nó nhận ra được cái mặt của cảnh, còn cái người bên cạnh nó nhận ra được nó chọn cảnh thôi. Hiểu chưa? Cái thuật nó phải chọn người để nó biết, để nó làm le với mình. Mấy người khác nó đâu có nhận ra được đâu. Chứ nếu mà nó mà giỏi nó là này bác như vậy, bác này như vậy nó mới giỏi. Còn thằng này nó chỉ một có vài người thôi, tại nó học được có chừng bài học đó thôi. Hiểu chưa? Rồi cái tờ giấy đó. So I explained to her that, you know, their physiognomy. So he has some, you can recognize the facial features. That's why this guy is limited. He only recognized certain facial features. That's why he chose her, because he couldn't recognize the other features. So the facial features would tell him about certain things that happened to her. So, general. The way they say things in very general. Nó nói toàn tổng quát, nó đâu có nói rõ ràng đâu. Nó nói là rồi xong nó nhìn cái phản ứng mình rồi nó mới nói tiếp. Nó có cái kỹ thuật như vậy. Okay? So anyway, and then so that's why he first started by impressing her with his knowledge, and then he used a magic trick. The paper trick is that the paper is a piece of paper which transforms itself into a paper flower, and that's just a magic trick. You can probably buy it from some kind of store, magic store nowadays. I wouldn't be surprised at all. Okay, if from a sheet of paper he could turn that into a real flower, that is spiritual penetration. Then he has some real skills. Okay, but still deviant because he's still trying to impress you. The Bodhisattva would never do that. Phải nhớ như vậy, mấy cái tụi nó là tụi tầm bầy, tại vì nó vẫn cố gắng, nó cố ý, nó làm cho mình khiếp sợ, kính nể nó. Cái người Bồ Tát không bao giờ làm cái chuyện đó hết. Người Bồ Tát không làm bất cứ làm cái gì để cho mình nể người ta, để mình kính phục người ta, không bao giờ hết. Okay. 所以法师说，不管怎么样，就是不管他那个是魔术的，还是他真的有这个神通可以变，那只要菩萨只要他想要试着表现给你看的话，那就是不正的，因为菩萨是不会想要这样做。Okay. Any question? Yes. Let's say if you have to do something just to get that person is so fit that you have to, the Bodhisattva have to do something. Will Bodhisattva do it privately? Yes, they would do something if the condition arise where they need the help. They will manifest things to do it. But usually they do not do it in public. Usually they don't advertise it. Usually they don't broadcast it. Okay. Of course, they will use all the tools they have to help living beings, but it's never to impress them. It's never to create a good impression for themselves. They do not want it to be known. Bodhisattvas help you, and they don't want you to know, primarily. 所以他的问题就是说，但是如果需要帮助的时候，他们会不会显现他们的神通？那法师说，对，如果菩萨有很多的方法，还有以及工具可以帮助你们，但是他帮助你的时候，他是不会希望你知道的。Ok, thành những cái người mà có những cái thuật như vậy thì có thần thông như vậy, có thuật có thần thông như vậy là những cái người đó là mình nếu như mà họ làm đó để cho mình làm loe với mình là mấy người đó không phải là Bồ Tát. Bồ Tát khi người ta giúp mình, người Bồ Tát họ có thần thông, họ làm những cái chuyện như vậy được nữa.
Chứ họ làm như vậy là không muốn người ta thấy, không muốn cho người khác thấy. Ok? Không bao giờ hết. Alright. What else? How can you tell that is a bodhisattva? Làm sao mình kiếm Bồ Tát bây giờ? 还有其他的方法可以知道吗？ Another thing you can do is from this number 16 here. Is you remember this has a shade. So the of a great tree king, meaning that when the great tree king shades you from anger and desires. Nhớ cái cổ thụ này là cái vua cây này là có cái bóng mát để giúp đỡ chúng ta chống chọi lại cái phiền não với lại cái dục vọng. 所以说，从第16点看来说，这个如大树王，它其实就是可以帮你遮蔽，从你的欲望以及嗔心。Okay, so if they're really bona fide, then when you draw near them, they will not increase your anger or increase your desires. 所以说，当你靠近他们的时候，他们不会增加你的这个嗔心以及欲念。What I mean is that whatever they do, the ultimate objective is not to increase your anger or your desires. 所以最终的目的是不会增加你的欲念以及嗔心。Because think about it, if they try to show off to impress you, okay, then what does it do to you? It makes you greedy, doesn't it? That's desires. That's why they would never do that. 所以如果说他们试着表现让你觉得很喜欢他们的话，那就是有点贪，增加你的贪，所以他们不会这样做。 Thì nhớ những cái vị Bồ Tát, nhớ cái ví dụ của cái bóng mát, cái cây với lá đó nó giúp cho mình bớt nắng và là bớt mưa, có nghĩa là mình bớt cái phiền não, bớt cái sân hận, bớt cái dục vọng. Thành ra cái người Bồ Tát khi mà họ giúp mình, mục tiêu họ không phải là để tăng trưởng cái lòng sân hận của mình hoặc là cái dục vọng của mình. Okay. Thành ra nếu như mà họ biểu diễn cái ngày cái kỹ thuật của họ, cái nghề, cái thần thông của họ, họ chỉ làm lòng mình tham thôi, thành họ không bao giờ biểu diễn cái chuyện đó hết, không bao giờ làm hết. Ok. Thành những người làm như vậy biết chắc chắn là không phải nữa. Okay. Any other questions? Ai có ý kiến gì khác? Any other suggestions? Okay. Now, so what happens is that going back to Jin Xiang's point earlier, is that the bodhisattvas and Buddhas are inside of you. Okay. I have an example for you. Nói cái vị như vậy. Khi mình tới Bồ Tát, tôi nói hồi nãy mình nói ý kiến tôi nói là mình đi cầu Bồ Tát, kiếm Bồ Tát. Thì bác Thân Hương mới nói đó là mình Bồ Tát với Phật ở trong tâm mình rồi. Cái đó là đúng. Nhưng điều tôi nói có một cách nhìn khác là như vậy, tương tự như vậy này. Tôi nói quan điểm mình đi kiếm Bồ Tát. Okay. Thì cái kiếm đó không phải là mình cần ra ngoài mà kiếm ở trong cái tâm của mình. So my point here is that remember we're seeking the bodhisattvas. Seeking the bodhisattva, it doesn't have to be physical. It can be inside your own mind, in your heart. Okay? You don't have to go outside of your heart. 所以学长回到说，刚刚他们提到说，这个菩萨跟佛其实是在你心中的。那法师就是说，你在找这个菩萨的时候，他其实是可以在你的心中，不需要往外找。Any questions? Ai thắc mắc gì không? For example, I give you an example. Cho một cái ví dụ cho quý vị thấy.
Master Shenhua, this is came from Master Shenhua's Dharma, như là cái pháp của ngài Tiến Hóa. He says that he realizes that his monks and nuns, when they in his temples, they're very well sheltered. They're protected. But when they leave the temple grounds, that's when they're exposed to all kinds of temptations. 法师说，像这个宣化上人有讲过，说他的出家人，他的弟子们，在出家的弟子们，在道场的时候是被保护着，但是离开的时候，他们就会遭到很多诱惑。诱惑. Ok. Tuy nhiên đây là cái pháp này từ ngài Tiến Hóa. Ngài tạo mấy cái đạo tràng của ngài là ở trong đạo tràng thì những người xuất gia nó được bảo vệ rất là kỹ càng. Thành họ tu hành tương đối dễ hơn. Để khi mà họ ra khỏi cái đạo tràng thì họ bị rất nhiều cái sự cám dỗ, nhiều cái sự thử thách. And what happened is that he says, when you leave the temporal properties, okay, I know you be tempted to break precepts. And this is what you do. 所以他说，我知道你们离开道场了以后，你们就非常容易的会犯戒，所以你们要这样做。Thành ra ngài mới nói rằng tôi biết quý vị ở đây tu hành rất đàng hoàng. Có những quý vị mà cần đi ra khỏi chùa làm việc đó, ra khỏi chùa, công việc nó đem mình ra khỏi chùa. Khi ra khỏi chùa như vậy sẽ có nhiều cái sự cám dỗ để quý vị phá giới, phạm giới. Nếu một trường hợp gặp như vậy thì quý vị làm như vậy sẽ không phạm giới. Biết làm gì không? Niệm hồng danh của ngài Nam mô thiện tương hảo là sẽ không phạm giới. Tức là Bồ Tát trong tâm của mình. Mặc dù mình ra khỏi chùa để Bồ Tát vẫn ở với mình như thường, thành mình vẫn được bảo vệ như thường. Ok. Lúc mà sợ như vậy đó, thay vì mà sợ, niệm Phật sẽ hết sợ ngay lập tức. Sợ là tại vì cho phép sợ nó vào. Nhớ như vậy. Mỗi lần mình sợ là tại vì mình bị ảnh hưởng ở ngoài tới. Thay vì mình để nó vào trong người mình, mình đem Phật ở trong tâm mình sẽ hết sợ ngay lập tức. Ok. Nó như chừng đó thôi. Cũng như vậy, cái Bồ Tát là ngay trong tâm của mình đó. Đừng chạy đó, đừng cần chạy để đâu hết. Okay. Nó hết rồi. Từ từ nó hết. Từ nó phải bỏ đi, nó ở đó lâu được. Phật vào thì cái tù ma quỷ nó phải chạy ra, nó chạy dài hết. Okay. So what do they do? What are they told to do? They recite Master Shenhua's name. They say Nam Mô Shenhua Phật Sư, Nam Mô Shenhua Phật Sư, and Dharma Master Shenhua. And when they do that, they don't break precepts. 所以他们就念那个宣化法师的名字，所以帮助他们不要犯戒。Tức là nói so in other words, what happens when you recite his name is that instead of going the Bodhisattva, he's inside the temple. Now you bring him with you to the outside of the temple, so you still receive protection. So the Bodhisattva is within your heart. If your mind if you're mindful of the Bodhisattva, they're with you. They give you protection. 意思就是说，等于是把菩萨从道场里面带到道场外面，就是你心里面有的菩萨的话，他们是会保护你的。Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Okay, there's more, but we stop at in terms of the question is how do I recognize bodhisattvas? We stop at that because it's more aspects to that, but maybe in other circumstances we bring up those other issues.
Có những cái cách khác nữa, nhưng đều tại vì ở đây chỉ nói về cái cây thì mình chỉ bàn về cái cây thôi, còn có nhiều khía cạnh khác về Bồ Tát nữa, mình sẽ bàn sau. We discuss the other aspects later in other circumstances when those issues are brought up. Okay, here we only addressing the great three king aspects of the Bodhisattvas. 所以法师说还有别的方法，但是我们现在先讲到这个，只讲关于这个大树王的这个方面的。Okay, number 17, like mandrava flowers, which is very, very difficult to encounter. 第17就是如优昙华，是非常非常难遇到的。Cái số 17 là như ưu đàm hoa, rất là hiếm và khó mà được gặp. Okay. The bodhisattvas are compared to a flower because it's the result of goodness. 菩萨呢，通常都会拿来跟花做比较，因为这跟他们的善有关。Tại sao Bồ Tát được ví dụ như là hoa? Ví dụ như hoa là tại vì cái hoa của công đức của mình, cái hoa của cái thiện của mình. Bởi vậy khi cái vị tu thiện những người mà tu thiện tới cực điểm sẽ đẹp như là Bồ Tát với Phật vậy. Phật Bồ Tát rất là đẹp. Tại họ tốt, họ thiện quá đấy. Thành nó cái thiện nó hiện ra một cái đẹp mà không có so sánh được. Okay. The bodhisattvas and Buddhas the bodhisattvas are compared to flowers because they practice meritorious and virtuous conduct, and therefore they practice the pure goodness, and as a result, the goodness manifests itself in a form of beauty, and that's why the bodhisattvas and the Buddhas are very, very handsome. 法师就说，因为他们的功德让他们为什么会跟花做比较，就是因为他们的功德让他们变得非常的美嘛。所以说佛跟菩萨都非常的庄严。Why is that? Because deep down inside of us, we all enjoy beauty. 为什么呢？因为其实我们心里面都非常的仰慕美好的东西。Tại vì cái tâm của mình, tâm của chúng sanh mình thích cái đẹp. Ai cũng thích cái đẹp. We like to look at beautiful things. 我们都喜欢看美好的东西。We like to look at works of art. We like to look at actresses and those hunks on a TV screen. Okay, because they're handsome. They're nice to look at, and they're nothing compared to the beauty of the bodhisattvas and the Buddhas. The bodhisattvas and Buddha have this kind of attraction that is very, very powerful. 法师说，但是就好像我们很喜欢看那些俊男美女在电视上面，但是他们跟菩萨的美是没有办法比较的。Thì thường chúng sanh mình thích nhìn cái đẹp, thích cái đẹp, thích nhìn những cái sản phẩm nghệ thuật đẹp, họa, cái bức tranh vẽ đẹp, hoặc là tượng đẹp, hoặc là nhìn minh tinh tài tử đẹp trai đẹp gái, mình thích nhìn cái đó. Để mấy cái đẹp đó nó không thể nào so sánh với cái đẹp của những cái vị Bồ Tát với là Phật ấy, tại cái sự đẹp của họ, cái sự thu hút của cái đẹp của họ nó cực kỳ mạnh. Mình thấy là mình thích ngay rồi. Chứ không phải là như cái hình bữa trước mà ngày tuần trước mà tôi nói cái hình cái ông Tây Tạng Thầm Bảy, mình nhìn một cái là mình tởm, cái tâm mình nó khó chịu, biết ngay là không phải là Bồ Tát là Phật. Ok. Sinh thành cái hoa là tượng trưng cho cái đẹp, là tại vì cái đó là tượng trưng cho Phật Bồ Tát. Mà cái hoa này nó tại vì cái họ thành công lớn, thành ra cái hoa rất khó mà gặp.
Cái đẹp là trong cái hiếm đó, hiếm thấy được cái đẹp như vậy. Mà cái khó gặp á, là nó nói về cái ý nghĩa là không phải tại vì không có họ đâu, tại vì họ giấu, không cho mình thấy không cho mình thấy cái đẹp của họ. Dễ sợ không? Hồi nãy Quảng Ngân nói đó, Bồ Tát là cứ tạo đủ cản trở thử thách này nó mới không cho thấy. Cái đó là ý nghĩa của cái khó gặp là vậy. Tại vì họ không cho mình thấy, mình không xứng đáng thấy là không được thấy. Okay, so the beauty takes care of the word rare, and the other phrase is very difficult to encounter. They are indeed very difficult to encounter, not because there aren't many of them. Bodhisattvas are everywhere. They're very difficult to encounter because it's on purpose. They do not allow you to see their beauty. 法师就说那个美呢，就是跟这个很稀少其实是有关联的。那他们非常难遇到，是因为他们其实到处都是，但是到处都有，但是其实他们不让你看到他们的美。Any questions? 有thắc mắc gì không? Yes. 好像是昙花老师，他只是开3-4个小时而已，晚上开啊。对。那我们讲半夜就看不到。对。它有一种很轻的淡的香味而已。对。这个可能就是稀有的原因。对。开一下就可以。Yeah. She says the flower here only blooms for so long, for a few hours, and it disappears, and it doesn't bloom that often. That's what's the meaning by very difficult to encounter. But it's not only that. It's not. It means the blooming here is that the Bodhisattva chooses for you to see him for so long, and if you don't, you miss it. Tough luck. It's gone. He's not there. It's not meant for you to. They're not meant to be seen all the time. 所以法师说，意思就是说，菩萨他们就选择让你只看到那一段时间，他不是一直都看得到的。Cái khó thấy này á, khó gặp này là tại vì là có một người nói đó là cái khó gặp là cái hoa này, cái hoa u bà đàm này xin lỗi quý vị, u bà đàm này là lâu lâu mới nở một lần thôi, mà nở một lần lỡ như vậy là nở khoảng chừng vài tiếng đồng hồ thôi là nó héo ngay lập tức, không thấy được nữa, nó tiêu tàn, không còn gì đẹp nữa. Là tôi nói cái đó là thành cái ý nghĩa của cái khó gặp là vậy, của hoa là vậy đó, là cái hoa này nó tượng trưng cho, có nghĩa là Bồ Tát khi mà Bồ Tát mà lộ ra cái thân, cái chân thế Bồ Tát nó có tí xíu à, quý vị thấy không kịp và ráng mà chịu, thành nó khó gặp vì vậy đó. Chứ họ có xung quanh mình đó, they're around us, let me assure you. Feel better? Huh? Bồ Tát đầy á, I tell you, Bodhisattvas are all over. Nếu cái tâm mình mà toàn nhìn cái tụi tà đạo không, mình không bao giờ thấy Bồ Tát được hết. If your mind admires and prefers to look at deviant things, you never see the Bodhisattva standing next to you. Never. You never able to see that. 法师说他们其实到处都是，所以他说如果你是比较喜欢这个邪的恶的东西的话，那你就没有办法看到他们。Nhất là những cái người mà cái tâm nó không có chính đáng, tâm mà tầm bậy á, ok, thì khó mà thấy được Bồ Tát. Bồ Tát đứng bên cạnh mình thấy cũng không được nữa, tại Bồ Tát không cho phép mình thấy, cái tâm mình thấy không được. Okay, yes. Ở đâu, ở đây hả? Dạ con thấy ở đây luôn, ngồi đây luôn. Lúc nào vậy? Lúc tháng trước này mùng 1 đó này. À mùng 1 tới đây đó hả? Tới đây. Thì thầy động kinh xong rồi ngồi tôi thiền thì có thiền mới ngồi. À bữa đó đó, tháng trước đó. Dạ. Sao không nói tôi biết?
khờ quá. Phải đứng la phải bãi, thầy. Ok, nó giỡn chơi, nó tiếp đi. Dạ, khi xong rồi thì con thiền 1 phút thì con thấy Quan Âm tay lực lượng nằm cắm vào lực. Khi vừa thấy xong rồi là giá là thấy một cái tượng Quan Âm đưa xuống trước mặt con, đi lên liền lại chút xíu. Mà lúc con vui lắm thầy. Tụng kinh lúc nào vậy? Lúc mà tụng kinh xong hay là lúc ngồi thiền? Xong cái thiền đó, thiền nói là thiền ngồi thiền. Ngồi thiền đó, xong một cái là thấy ngay. Wow, this is cool. Oh boy, the Vietnamese has this is just a beautiful anecdote. But I'm not sure I can explain it in English. Dạ, một lần nữa có ở nhà. Ở nhà cũng là ngày 30 rằm. 30 là cái con 1 rằm. Con cũng lạy Phật. Lạy xong con thì 1 phút con thấy là Phật. Mà khi một cái tượng Phật màu vàng thì trên đi xuống đầu, còn bằng đi xuống thì con thấy một Phật thì cũng là đứng giơ tay lên đứng xuống thì trước mặt 1 phút không làm hết. Mình tu hoài mình thấy được cái mà tu 1 phút 2 phút mình mắc cỡ dễ sợ con á. Mắc cỡ thiệt á. Biết không, đùa chơi đó. Nghĩa là cái tâm nó thành nó mới thấy được. Cái tâm thành tâm đó. Hả? Đó là thật, không phải ma. Không phải ma. Đúng rồi. Tùy lúc đó không phải lúc đó. Đâu có muốn nhìn Phật đâu, mà Phật hiện ra, phải không? Đâu có muốn người đó, đâu có muốn nhìn Phật, đâu muốn thấy Phật đâu, chỉ niệm Phật thôi, đâu muốn nhìn thấy Quán Thế Âm đâu, bà mới hiện ra, chứ còn lúc mình muốn hiện ra là mà. Khi mà thấy hiện tượng Phật, thấy hiện tượng hoa là của mình ra thì có lượng điện nhỏ là có nhiều chuyện của mình là tiêu rồi thêm nhiều chuyện tiêu đơn đi lúc này không sao, hai căn khác hẳn nhau. Cái đó tại vì cái sự thành tâm của mình nó làm nó tiêu cái nghiệp chướng, thì như vậy Phật Bồ Tát mới cho cái hiện tượng cho mình thấy nó được tiêu, trời cho mình biết, gọi là con làm đúng, con đã làm đúng, chứng cho con biết. Ok, đó là được cái sự cái bố thí của Phật Bồ Tát chứng nhận cho mình biết là mình đã bỏ cái công ra mà làm như vậy, thành nó có cái được xứng đáng để được chứng nhận, chứ không phải chuyện khơi được. Còn cái đó cái chuyện quá nhỏ, đó là mới chuyện sám hối, còn mà đòi đi vãng sanh nó vừa phải đó, cô tham vừa nó khác nhau, hoàn toàn nó khác nhau. Yes. What if because you don't know a Bodhisattva, you kind of piss him off or something? That's more dangerous, right? Yeah, if you piss off Bodhisattva, who knows what he's going to do to you? I don't know. I don't know Bodhisattva, so I can only imagine what could happen to you. It's not going to be ugly. It's going to be very pleasant. Don't want to translate this? Yeah. 他说，如果把菩萨惹生气的话会怎么样？那法师就说，他不知道他们会对你做什么这样子。No, I mean, if you piss him off, you're in big trouble. Who knows what he's going to do to you? 就是对你会有大麻烦。Ok, có người hỏi là nếu mà mình chọc giận Bồ Tát, làm Bồ Tát giận thì chắc là nguy tai rồi. Tôi nói đúng, Bồ Tát mà giận tôi không biết, mà tôi không phải Bồ Tát này, Bồ Tát mà giận tôi có thể tưởng tượng là Bồ Tát sẽ cái tai hại rất là lớn. Hả?
Very good, very good. Why? How can you piss them off? Are you kidding me? If they get pissed off, yes, you're in big trouble. Người hỏi ngay lập tức, làm sao mình làm Bồ Tát giận được? Tôi nói bởi tôi mới trả lời như vậy. Nếu một quý vị làm được Bồ Tát giận, chắc chắn là một quý vị chắc chắn là bị tai họa tới nơi rồi. Thì vấn đề nếu mà Bồ Tát sao mà họ giận được? Tăng câu hỏi đâu cần trả lời đâu. Ai trả lời gì cũng được hết đó. So the bodhisattvas, how can you make them upset? So you don't need an answer. You need to answer the question. It's impossible. You can answer anything you like. 法师就是说很难让他们生气啊，所以因为他们是菩萨，他们还会那么生气嘛，所以。That's why you can answer the question, give any kind of answer you want, because the answer doesn't matter. It's irrelevant what you say. 答案不重要，所以可以回答任何答案对那个问题。Okay? Any questions? Any other questions? All right. Moving on. 352. Number 18. Slide 352. Like gold feather bird, which inspire awe and subdue externalists. 如金翅鸟，可以让外道，可以降外道。Như kim vũ điểu là có thể làm cho khuất phục những cái tụi ngoại đạo. What is the gold feather bird here? 金翅鸟是什么？ Kim vũ điểu là gì cô Hiền Nhã? Ở Việt Nam không có cái pháp này hả? Anyone knows what this? Too bad Randy is not here. He knows this. What's this gold feather bird here? Yes. The peng bird. Yes. Yes. Yeah. The peng bird. Yeah. Not like anybody's ever seen it. I haven't seen one yet. But that bird here, there has spiritual powers, incredible spiritual powers. Okay. In Buddhism, the dragons are known to have incredible spiritual powers. Okay, they have tremendous spiritual powers, and yet they are afraid of this gold feather bird because they are no match against the spiritual power of this gold feather bird. That's how powerful they are. 老师说他们是有神力的。Cái kim vũ điểu này là bên trong Phật giáo mình thì tụi rồng á, thần thông rất là cao. Rồng á, có rất nhiều thần thông, nó biến hóa, nó đủ thứ, nó kinh hoàng. Thành ra chẳng hạn như lúc mà bên Phật giáo mình mà muốn bên Phật giáo nữa. This is why the dragons have so many spiritual powers in Buddhism. If you want to spread Buddhism, you need to have the protection of the dragons. That's why it's part of the Eightfold Division, Dharma protectors. Dragon is one of the eight. Okay, and that's why all the major protectors, the major people who spread Buddhism need to have the dragons on their in the retinues. They have dragons protecting them all the time. 所以说，为什么就好像那个所有这些主要弘扬佛法的人，他们需要有这个龙来帮助他们，因为龙有非常大的这个神力。Bên Phật giáo mình tại vì cần rồng, tại rồng nó thần thông nó rất là nhiều. Lúc mà bởi vì rồng nó là một trong cái thiên long bát bộ đó. Thiên long là rồng đó mà. Thì bởi vì cái rồng đó, là tụi nó thần thông rất nhiều, tại nó phải cần cái tụi rồng đó để nó bảo vệ khi mà mình hoằng pháp và cần rồng. Thành những vị pháp sư mà khi ta hoằng pháp đều có rồng tới ủng hộ hết. Chẳng như ngài Tiên Hóa, ngài có 10 con rồng. For example, Master Shen Hoa, he said himself, he said, I have
10 dragons with me all the time. 是说，譬如说， Right? You read it too, right? No, it's 10 dragons he has. 10 of them. I'd be so happy I had one, but he has 10. 修化上人有说，他说 One is enough, you think? He has 10 of them. It's incredible. They're constantly surrounding him. Thành ra ngài Thiên Hóa tới cười, ngài nói là ngài kể, ngài kể đó, ngài nói là tôi bây giờ cũng có 10 con rồng nó xung quanh bảo vệ tôi. Một con không đủ rồi, ông nó có 10 con rồng luôn. Dễ sợ. Mình lo để chạy theo mấy tụi ngoại đạo nó thọc miệng nó này nọ tầm bậy tầm bạ không, mình không cần. Mấy ông này có 10 con rồng. 法师说，修化上人自己说他有10条龙守护着他。 Hai con rồng cung phụng đứng châu sư phụ thế này ngày sinh nhật. He says, so one of on his birthday celebration, she saw 2 dragons and one phấn hoàng. What's that? Phoenix. One phoenix. Thank you. 2 dragons and one phoenix surrounding him. Ngồi thế này hai con trâu thế này cung phụng bên kia. Thấy cái gì thấy? 他说，在他那个修化上人诞辰的那日子上，他看到有2条龙以及1条凤凰在围着他。Kể là sư cô kể là lúc mà cái buổi kia có cái lễ sinh nhật của ngài Tiến Hóa đó, thì ngài ngồi đó thì cô Hằng Lượng cô thấy là 2 con rồng, một đứa 2 con một bên là con phượng hoàng ở sau đứng hầu ngài. Anyway, let me translate the story of my disciple here. She says that she has 2 instances. She came to the temple last month, on the 1st of last month, on Sunday, and we recited our morning recitation. We recited the sutra and then we recited the Buddha's name and we meditated. At the end of the silent sit, she opened her eyes. She saw one yin Bodhisattva, all white and flying in the temple. I said, "Why didn't you tell me right away? I could have taken a picture and then." Nè, lần sau mà thấy mà con ngâm như nói tôi biết để chụp cái hình để mà tôi gửi mấy báo đăng báo nha. Con ngâm mà tới chùa mình là mình giàu á. I'm telling you, because if one yin, we have a picture of one yin in the temple, this temple will be 10 times as big. People will come and make offerings like crazy. It's true. This is what happens. The faithful, they don't believe anything, but they see a picture of one yin in our temple. This temple must be a great temple. I don't know what they do, but it must be a great temple. Let's go make offerings. This is what happens to the Buddhist disciples nowadays. No cultivation. Looking for some kind of manifestations of bodhisattvas and Buddhas. Giờ thời buổi này chừng nữa thôi, quý vị không ai muốn tu nữa, chỉ muốn thấy con mà Phật với con Bồ Tát này nọ để mà tới là cái chùa chắc là chùa tốt thôi, không phải cần tu. Hả? So she saw one yin fly and then it would land in front of her. She saw two manifestations. One is of one yin in white, flying, floating in the air, and one with her radiance and a different kind of appearance, landing in front of her, sitting in front of her. This woman sees bodhisattvas and Buddhas all the time. I'm so embarrassed because I practiced for 10 years, 15 years now. I ain't seen nothing. And then she said it's not the only instance. On the 30th, this is at this temple, okay? On the 30th at home, she was bowing. And then all of a sudden she saw Amitabha Buddha
standing in that posture, in the hand like that, and the che yin posture, greeting you and then accepting you and greeting you to the peer. She saw Amitabha in radiant and that kind of statue in her as well. 1 minute and it disappears. This is a manifestation. So the question that she asked, that was asked earlier in Vietnamese by the Venerable Bhikshuni, Vietnamese Bhikshuni, that she said, is that a demonic appearance? I said, no, it isn't. In her cases, because she wasn't hoping to see the Buddha nor Wan Yin. Okay? The mind is not reading. It's meant to encourage her. And it happened because of her extreme sincerity. The reason you're not seeing anything yet, because you're not sincere enough. Okay? If you're sincere enough, you'll be able to see it. I guarantee it. You're not sincere enough, you see, flowers and colors. 他说他在之前在有一天在我们这边念完那个打坐完以后，他突然开他的那个眼睛，他就看到了这个观世音菩萨在这边飞这样子。然后而且他还看到他落在另外一个像，然后落在他的面前。然后后来有一天他在家的时候，在30号的时候，他在拜佛的时候，后来就看到这个阿弥陀佛出现在他面前，就是接引他的那个姿态这样子，然后一下子就不见。那法师就说，就有人问说这是不是一个魔镜这样？那法师就是说不是，在他对他的这个状态，是因为他并没有贪说要见到他们，所以对他来说是因为他真的很诚心，所以才看到他们。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? You practice with sincerity, the Buddhas and Bodhisattvas will come to reward you with your faith and your sincerity. Quý vị tu hành á, với cái tâm thành tâm á, thì Phật Bồ Tát sẽ tới hưởng ứng cho quý vị, do quý vị cái cảm ứng cho thấy để quý vị phát cái lòng tin hơn nữa. 法师说，你如果诚心的修行的话，这个佛跟菩萨是会来鼓励你的。Nghe có rõ không? You understand that? They don't do it on arbitrarily. They only come to encourage you because you deserve to be encouraged. They feel that if they do that, then your faith is multiplied and you go and you practice even more with more sincerity. Don't sit there and think that, yeah, I'm so special. How come the Buddhas and Bodhisattvas is not here yet? No, you're not. You're not that special. 就说你就是没有看到，是因为你还不够诚心。你如果很诚心的话，他们是会特地来鼓励你的。Phải nhớ như vậy nè, Phật Bồ Tát không phải hiện ra khơi khơi như vậy đâu. Phật Bồ Tát mà hiện ra là họ hiện ra để khuyến khích chúng ta tu. Chúng ta có tu mà giỏi họ mới hiện ra, hoặc chúng ta tu có thành tâm họ mới hiện ra. Họ thì những cái hiện tượng nó hiện ra như vậy để mục đích của họ là khuyến khích chúng ta tu gắt gao hơn nữa. Thành mình phát tâm mình muốn tu nhiều, tại mình thấy thích thú quá đi, mình thấy nó có thú vị, chứ không phải là họ hiện ra là để gì hết á. Ok, chỉ mục tiêu duy nhất á, để khuyến khích chúng ta thôi. Okay, my personal opinion, I cannot speak for the Buddhas and Bodhisattvas. My personal opinion is that I feel that the Bodhisattvas and Buddhas will not make manifestation, will not appear unless you deserve it. And the primary purpose is to encourage you to cultivate harder. 法师就说，我认为说，佛跟菩萨是不会出现，除非是因为他真的觉得你很诚心，然后希望你能够加倍的修行。Okay, so going back to go feather bird.
It has tremendous spiritual powers. Even the dragons have spiritual powers, but they are no match for this gold feather bird. That's why they have incredible spiritual powers, and that's why they can shock and awe all the externalists. 所以说，这个金翅鸟的这个神力是无限大的，就算龙也是比不上的，所以他们才可以降服这个外道。Thành ra về trở lại cái phần kinh số 18 là cái con kim vũ điệu, cái lông vàng, kim với lông vàng đó, thì cái loài chim này nó thần thông nó còn nhiều hơn tụi rồng nữa. Tụi rồng nó khiếp cái tụi chim này, tại cái thần thông của rồng nó thua chim là sao? Bị chim nó trị. Thành ra cái thần thông chim này nó gọi là vô song. Thành ra với cái sức thần thông như vậy, cái loài chim này nó có thể hàng phục hết tất cả cái tụi ngoại đạo. Cái thần thông tụi ngoại đạo không cách nào bằng cái loài chim này. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Number 19. Like the multitude of traveling birds, they do not store or save anything. 第19就是如众有情，不会存着任何东西。Như du cầm, loài chim bay đi du mục, không có tích trữ cái gì hết. Okay. The bodhisattvas, they are bodhisattvas because they are not attached to anything. 他们是菩萨，因为他们不会执着于任何东西。Họ là Bồ Tát, tại vì cái bậc Bồ Tát, cái đấng Bồ Tát đó, là không có chấp trước vào cái gì hết. When you have no attachment, you not need to save or store anything at all. 所以当你没有任何执着的时候，你就不需要储存任何东西。 Thành ra nếu cái vị mà không có chấp trước thì cái vị không có cần cất giữ cái gì hết. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? And this is that's reflected in one of the dharmas of the left form people. Đây là một trong những cái pháp mà trong người xuất gia nó có cái pháp đó. That is, we are supposed to have only 100 different items, but only one. You cannot have more than one. I know I'm in trouble when I start talking like this. I have 3 sashes. 法师就说这个就表现在出家人的其中一个法门上面，就是他们应该有100样东西，但是110物 110物 only one 100 of one item only, one kind only. 不是，应该是说100样，但是每一样只是一。对，110 in actually the Vinaya books it says 110物 means 100 of one. I couldn't understand what it meant. It means that only one, but 100 kinds of them. The old Chinese. Someone has to explain that to me that way. 对，110物，不是1001的1 110 110物. Thành ra cái pháp xuất gia này không biết mấy sư cô có biết không, là mình có cái pháp là mình chỉ giữ được bất cứ mấy cái vật mình có giữ được một cái, không thể nào giữ 2 cái hết, được 100 vật thôi, không khóa được 100 vật. Cô biết cái đó không? 100 cái, cô quyền giữ được 100 cái luôn. 18 là cô nghèo quá đây. She said it's only 18 as far as I remember. No, I said you can be. Nhưng đều bên Kỳ Thiên Lý cũng còn 100 hả? She said the bhikshunis only have 18. We bhikshus have 100. We are healthier. We are a lot wealthier than they are. Bên tụi tôi tỳ kheo tôi sướng hơn cái gì nhiều.
cả trăm loại luôn. So it means that we can have one of each, we can have no two of the same kind. Thành chúng tôi không có quyền mặc cái gì mà nó cùng một loại với nhau hết. Cô được có 18 nữa hả? Oh my God, these women, they suffering so much. Tội ghê ha. Lang, are you sure you want to become a nun now? Cannot have them more than 18. 他说比丘尼只能有18种。 Hơn cái 18 thì sao bây giờ? Xạ làm sao? Thị chưa? Thị sao? Cho khẳng sao mình sai được? This is so stupid. These women, they don't know how to cultivate. They're suffering so much. So I asked her, if they only allowed to have 18 of one item, what if you have more than one item? 所以法师就问他说：“如果你只能有18种，那如果你有多于18种的时候怎么办？” And so she says, "We could give it away." I said, How do you give it away? She said, "I give it away to someone else." I said, "Then can you use it?" I said, "No, I can't." I said, "You're so stupid." Wouldn't you agree, her text? Why would you give it away? You must be stupid. You give it away, so then you can't use it? Well, you're not allowed to have it, then you have to give it away. Ah, that's because I call her stupid, because there's a way to give it away, and yet you still can use it. Talk to me later. Có một cái cách mình cho, mình bố thí người ta, mình xả người ta, mình vẫn có quyền xài như thường. Quý vị, bởi tôi mới đi học luật chứ. Tôi qua Đài Loan tôi học luật để tôi biết mấy cái pháp đó. I had to go to Taiwan to learn these dharmas. There's a dharma, there's a way to do it. We learn a way to do it. That's why I can have more than one. Tại vì tôi học cái pháp tôi mới có quyền mặc nhiều màu khác nhau. Không thôi tuần nào tới một cùng cái áo nó kỳ quá đi. You see, I have a reason for it. I'm a Dharma master. I cannot come to the temple with one long robe all the time, okay? What would people think of me? That I have no money? No way. This is why I had to learn these dharmas. The nuns, they don't deserve one robe. That's it. Tại sao phải như vậy? Tại vì tôi là pháp sư, không thể nào tôi mặc một áo được hết á. Mỗi tuần phải đổi màu chứ. Tôi ta cười chết. Thầy phải đi học cái pháp mới làm được. Phải có cái pháp làm. 法师问他说如果多于18种的话，他就给别人这样子。那法师说你还可以用它吗？他说不行。然后法师就说那这样很笨。他就是说是有方法可以，还是可以用它的。Okay, any questions? He said, "What is your dharma?" I said, "Please teach me." I said, "That's a monk's dharma." Cái này là pháp đàn ông, đó là pháp đàn bà. She says, have some compassion. It's like you out in a great ocean and you see someone drowning. You should at least give him something to hang on to. I'm sorry. This is a monk's dharma. It's not it's a bhikshuni dharma. Cái pháp là pháp của tỳ kheo, không phải pháp tỳ kheo ni.法师说那是比丘的法门，不是比丘尼的法门。This is why the Vietnamese they're so unhappy. How come you
You have all these advantages. We have a superior Dharma. Pháp chúng tôi nó hay hơn pháp cái gì? This is why you have to serve us. All right. There's a way. There's. Let me describe the Dharma for you. There's a way in our Dharma, on a monk side Dharma, where you actually there's a Dharma where you actually give it away, and so the other person is actually the owner, but and then that person allows you to use the property. Right? It's just no different. Like my brother, he bought a van. So it's under his title, his name. He pays for insurance. He pays for he holds title to the van. But I drive the van. It's not that different. Cái pháp nó giống nó không có gì lạ đâu. Tại vì giống như em tôi đó, nó mua chiếc xe van, nó giữ tiền cái xe van. Nhưng tôi là người lái xe. Đâu có gì lạ đâu. Có cái pháp như vậy. Là có khi mình bố thí người ta, tôi nghĩa là cái người mà nhận bố thí là cái của họ. Xong họ quay lại họ nói mình, thôi bây giờ tôi nhiều đồ quá, thôi cô xài giùm tôi đi nghe. Cái pháp là như vậy. Tại phải kiếm cái người mà biết chịu làm như vậy. Thành ra mình phải kiếm người mình cho đồ nhau nhé. Thành ra pháp nó dễ dàng lắm, không có khó khăn gì đâu. You see, what happened is that you find someone who's willing to do it for you. Why would they be willing to do it for you? Because you exchange. They say, I do it for you, and you do it for me. It's no problem getting someone to cooperate at all. Trust me.法师就解释说，那个法门就是说，你那个东西是的主人是对方的，但是他让你用，所以就是这样而已。 Okay, so the Dharma here. Yes, you have a question? I have a question about the Vinaya. Is the Mahayana, is the Vinaya quite different from the Pali Sutras? No, it's the same. It's the same. Exact same. But it seems like I haven't studied it in detail, but I know they can't drive Theravada monks, or it seems like it's very restrictive. Are you just not as strict in following it, or? These naive Caucasians. Câu hỏi là bên tiểu thừa với đại thừa cái giới luật nó khác nhau gì? Tôi nói hoàn toàn không khác gì. Thì ông hỏi cách ngây thơ, ông hỏi vậy chứ cái bên tiểu thừa như là thầy không có quyền lái xe, coi rất là nghiêm khắc. Tôi bật cười, tôi nói sao mà ông hỏi mấy câu mà khờ khạo như vậy được nữa. Are you translating? The Vinaya is chia lü. So, and then he compared it to another sutra. No, between Hinayana is xiao sheng. Mahayana is da sheng. So what's the difference between xiao sheng and da sheng and chia lü? 有什么不同的？没，都一样的。But then he asked, so is it more restrictive? How come it seems like the Theravada monks, they cannot drive and so on? He said, you mean I've been doing things illegally wrong? We carpool today, so guess who's driving back by himself today? Tôi nói khờ tại sao vậy? Tại vì sáng nay tôi lái xe chung với nhau. Quý vị nghĩ là chiều nay ai một người nào đó sẽ lái về một mình bây giờ? Xe tôi đó.
他就问说是不是有不一样，因为感觉起来好像小圣他们的好像是不能开车还是怎么样，好像比较严格这样子。It's a good point. It turns out that we have the same Vinaya, and the exact same text, both in Pali and Sanskrit. So it's nothing that the Hinayana precepts that they have that we don't. So we follow the same rules and the same guidelines. However, their understanding and their interpretation of the Vinaya is lacking. They don't quite understand it yet, to tell you the truth. Okay, when you read the Vimalakirti Sutra, Weimo Jing, Vimalakirti was talking to Upali, the collector of the Vinaya of the precepts and rules and regulations, and Upali was asking Vimalakirti about a case of a violation of precepts. I said, and the two monks were doing something, and then they came and asked Upali. Upali said, oh, this is definitely a violation, and so what can they do about it? And Upali recommended some action. They said these guys has to be punished, has to be kicked out of the order. So they came, and Vimalakirti, who is a lay person, who is actually a bodhisattva, actually he's a Buddha, they came and talked to him, and Vimalakirti then scolded, chided Upali and said, "You don't understand the Vinaya. No, they did not violate the precept. No, they do not have to be kicked out." The different interpretation is not because it's any different. It's just that they don't understand the precept yet fully. Okay? They're stuck on the appearances. They don't understand the fine line. They don't understand the substance behind it. What's the substance of the precept? What it's about? They only understand the surface. The external appearance of the precepts. 法师就说重点，经那个戒律是写的都是一样的，只是了解不同。那法师就讲那个故事，就是在《维摩经》里面，当初这个收集《维摩经》的欧波里，哈，Upali is 欧波里，欧波里，他当初有两位比丘在争论这个犯戒的问题，就问他，然后他就说对，他们是犯戒了。但是后来他去问这个维摩，他说不是，他就说他那个时候是一个不是出家人，而且但是他是菩萨的化身。那他就跟他们说，他就回去，他就跟欧波里讲说，你他们并没有犯戒，因为其实是你还不了解这个戒的这个真正的意思，这样子。Thì cái câu chuyện là có trong cái tại sao tiểu thừa với đại thừa cái giới luật nó giống nhau mà tại sao có nhiều khác biệt như vậy? Khác biệt ở cái chỗ là người ta không hiểu, bên cái người tu tiểu thừa theo cái giới luật người ta không hiểu giới luật, người ta chỉ hiểu cái tướng của giới luật, người ta không hiểu được cái thể của giới luật. Okay. Thành ra tại vì câu chuyện nó rất là thực tế, tại vì trong cái kinh Di Ma Cật á kể rằng ngài Di Ma Cật ngài Ubali phải Ubali nữa cái ông hả? Ubali là cái ngày mà làm ngài đứng lãnh đạo để mà kết tập những cái luật của bên tiểu thừa đó, thì ngài hiểu rất tường tận những cái giới luật của bên tiểu thừa. Thì có hai cái vị tỳ kheo tới hỏi ngài Ubali
là họ có phạm tội hay không phạm tội. Ubali mới nói là cái này phạm là quý vị phải đuổi cái vị ra, cái vị không được làm người xuất gia nữa. Thì họ mới sợ, họ mới đi, cái ông Di Ma Cật mới đi ngang, cái tình cờ đi ngang nghe chuyện như vậy mới nói là không, hai người này không có phạm tội. Ubali ông lầm rồi, ông hiểu gì giới luật gì hết. Người tại sao người tại gia nói được như vậy? Tại ông này là ông Phật, ông Di Ma Cật là ông Phật rồi, ông phải sửa cho Ubali cho biết là ông lầm rồi, ông không hiểu gì luật gì hết. Ông hiểu được cái chữ thôi, ông hiểu được cái tướng thôi, ông hiểu được cái thể của cái giới, cái luật này. Okay. Trong cái kinh Di Ma Cật rất là hay, tại nó cho kể những cái chuyện mà cho thấy là mấy cái ngài mà A La Hán, tức là cái trình độ của bên tiểu thừa đó, cao nhất là A La Hán, trí huệ cao nhất bên tiểu thừa là A La Hán. Mấy cái A La Hán gặp những Di Ma Cật là chạy dài hết. Thấy rõ ràng mình không hiểu cái gì hết về cái Phật pháp, chạy hết. Thành ra không phải mấy ngài La Hán không, mấy Bồ Tát gặp Di Ma Cật cũng chạy luôn nữa, cũng khiếp ông này luôn, tại ông không giỏi quá. Ông nhìn mấy Bồ Tát là còn trật nhiều quá, còn sự lưng Bồ Tát luôn nữa, huống gì A La Hán. So what happened is that in a Vimalakirti Huệ Mộ Jing Sutra, this is a story of about the Arhats and the Bodhisattvas meeting up with the Vimalakirti, a layman, and the Arhats were frightened of him because they showed the Arhats their ignorance. He pointed out the Arhats their lack of understanding, their stupidity actually. Not only does he point it out, even his own attendants are pointing out to the Arhats their stupidity. Even Vimalakirti doesn't have to do it. And then not only the Arhats, but then the Bodhisattvas as well was afraid to meet with Vimalakirti, because every time they meet with him, Vimalakirti would then tell them that they're so stupid themselves. They still don't get it. Okay? The only Bodhisattva who's not afraid of Vimalakirti is who, do you think? Manjushri. Because when Vimalakirti talked to Manjushri says something, Vimalakirti says something else. Manjushri says, but you're right and so am I. Because Manjushri is a Buddha himself. It's a beautiful sutra. Maybe someday I explain. 法师就解释那个在《维摩经》里面有讲到的故事，就是那个菩萨跟阿罗汉见到这个维摩的时候都很害怕，因为他都会指证出来他们的无明。但是只有当他跟文殊师利菩萨的时候讲话的时候，他才不会有这种现象，因为文殊师利菩萨也是佛。You have to explain that the Hinayana, they understand the precept, the Jie at the mark level, 相。所以说这个小乘佛教他们所了解戒律的层次只是在这个相的程度。Okay. Whereas the Mahayana practitioners, they practice the precepts at the substance level. So on the surface, it looks like they're not following the rules, but actually they're following the rules and the precepts. 所以但是大乘的修行者是持戒在这个 substance体的程度，因为所以表面上看起来他们是没有在持戒，但事实上他们是有的。Quý vị phải nhớ cái chuyện này rõ ràng như vậy này. Tùy cái trình độ đó, cái bên tiểu thừa mà tu họ tu cái tướng, họ phải chấp vào cái tướng, họ còn chấp vào cái tướng dễ sợ lắm. Okay? Là phải này phải nọ, phải có một cái thể tướng đó, một cái dạng đó, phải theo cái dạng đó mới gọi là diệu giới. Còn mấy đại thừa họ tu cái giới, họ tu cái thể, có nghĩa là họ không còn chấp vào cái tướng nữa. Okay? Cái chấp tướng á là vẫn chưa hiểu giới luật mới là chấp cái tướng. Còn khi cái hiểu giới luật rồi không còn chấp cái tướng nữa.
mà vẫn giữ giới như thường. Trình độ nó khác nhau nhiều lắm. There's a big difference. In Mahayana, when they practice at the substance level, meaning that they are maintaining precepts, okay, at the substance level, even though at the mark level, at the manifestation, they're not. You see them as breaking precepts, but they're not breaking precepts. Okay? 所以意思就是说，他们看起来像是有破戒，但事实上他们没有。That's why it's called Mahayana. It's not bound by manifestation. It's not bound by marks. And this is what the Hinayana people do not understand yet. They look at the books. It's just like they're intellectuals. They only read a book. They don't understand the principles behind them, the substance of the books. You only see the words. 所以这就是小乘修行的人不了解，因为他们只看到，就好像他们念书，他们只看到那个书上讲的东西的文字，但是他并没有看到后面真正的这个真理。Thành ra cái người mà tu đại thừa là ta tu cái thể, ta tu vào cái bề trong á. Thì mặc dù khi ta tu bề trong như vậy, bề ngoài nó có vẻ nó khác, nó có vẻ khác thường, có vẻ như là phạm giới, thì ra họ không có phạm giới đi nào hết đó, hoàn toàn không có phạm giới. Thôi cái người tỳ thừa ta không hiểu nữa, ta toàn chấp cái tướng quá, ta đòi này đòi nọ, thành ra ta không chưa hiểu thì mới đòi. Giống như những người giáo sư, ta hiểu được cái chữ thôi, đâu có hiểu được cái thể đâu, ta hiểu được cái ý của Phật đâu. Ok, khác biệt nhau chỗ đó. Ok. And I have an anecdote to tell you about, not storing or saving anything. Có một câu chuyện kể chị gì nghe. This is in the Amitabha Sutra explanation, in the early part, which I added later when I prepared the explanation. 法师说他有一个故事，讲关于这个不储存任何东西的这个故事。Thì kể cái chuyện về cái chuyện mà không tích trữ đó, có một cái câu chuyện, cái công án nhỏ nhỏ cho quý vị nghe. Cái phần này tôi giảng trong cái kinh Phật thuyết A Di Đà của tôi đang giảng đây, đang soạn đây đó. Thì cái phần này phần trước, lúc mà tôi giảng cái kinh này thì chưa giảng cái phần này, tại vì mới thêm phần sau, khi mà giảng soạn kinh mới là thêm cái câu chuyện này để cho nó nhẹ, nó vui hơn một tí, nó màu mè hơn một tí. There is a Chan practitioner who asks his pupil. He says, "What are your views about of the world?" 有一个禅修的人问他的信众说 "So talk to me. Tell me what you think." 问他们说对这个世界看法怎么样？ Thành ra có một cái câu chuyện này nó cũng hơi khôi hài lắm. Cái vị thiền sư đó mới tới gặp người học trò mới hỏi là tôi cũng hỏi ý kiến ông nghĩ gì về, ông có những cái ý kiến gì, nói cho tôi nghe. Khi mà thiền sư tôi hỏi mình câu như vậy có nghĩa là sao? Tôi nói là ông hiểu được cái gì rồi. Okay. Người thiền sư ta nói một cách nhẹ nhàng, ta nói một cách mà kín như vậy, ta nói là tôi muốn biết ý kiến của ông, có nghĩa là nói cách khác, nói không nói mà vứt tẹt đó là ông hiểu được cái gì rồi, hiểu được tới đâu rồi. Okay. You got to understand the meaning of these chant, the chant exchanges. And he says, what are your views? It really means, what do you know? Tell me what you think. Tell me what you know. Okay? But that's how they say, what are your views? 法师说这个是很禅的方法在解释，在问这个问题。他虽然是说你们对这世界看法如何，事实上意思就是说你到底懂些什么这样子。So the Chan student says, Master, last year I was so poor. I only had one ladle. 于是其中一个学生就说。
去年呢，我非常的穷。 Thành cái người thiền học sinh mới nói trả lời: dạ thưa thầy, năm ngoái á, con nghèo đến độ con chỉ còn một cái gáo để một múc nước uống thôi. Ladle is the thing, you know, you see in those Japanese movies. You see, ever seen those samurai movies where they have this bamboo spoon, made of spoon? So they put it in the water and you see those, right? You don't watch movies. Okay? That's called a ladle right there. So it's made of bamboo. You don't need to buy it. You have a bamboo tree in the forest, you take a knife, you carve, and you make a ladle yourself. So he has one ladle. He's so poor, he only has one ladle. 对，他就说他很穷，他只有剩一个那个竹勺子。 Okay, nhớ hiểu cái cáo nuốt á, cái áo thời xưa là cái áo nó bằng trúc, bằng trúc, có nghĩa lấy cái khúc cây như vậy, khúc trúc như vậy này, như chỗ nó có cái mắt đó, họ cắt cái mắt nó ra, ngay khúc mắt cắt ra một phần, cắt một cây nữa thành nó có một cái khuôn khoanh tròn, ok, rồi xong họ lấy cái cây họ thọc qua, thành cái làm cái gáo, tức là không có tốn tiền mua nữa, không có tiền mua thành tự làm lấy. Bây giờ cái của cải họ còn được cái gáo như vậy, nghèo Ấn Độ như vậy đó. Okay, alright. Yeah, you left home people. Okay, tell me how much assets you have. Mấy người xuất gia đó, tiền bạc của cải nói cho tôi nghe, có bao nhiêu đây? Cái người này á, người tu này chỉ còn một cái gáo thôi. Think about this. Us left home people, I have a car, I have clothes. It's not said what he's wearing. Không biết cái ông này mặc cái áo gì nghe chưa? Cái chuyện không kể nữa. So we keep it PG for now. Okay. So he says, Master, I'm so poor. I only have one ladle. And the master says, cái ông thầy nói, rồi sao nữa? He says, this year I'm so poor, even a ladle I don't even have. 他就说：“那今年呢，我更穷了，我连那个勺子都没有。”小 ，it's called 小，是小，勺，小，OK， 对 ，something 小 something。Anyway，nói bây giờ năm nay sao? Bây giờ sao? Thầy năm nay con nghèo Ấn Độ, cái gáo con cũng có nữa. Vietnamese gáo, okay. It's probably where the Chinese comes from. What? That's so funny about it. Năm nay nghèo Ấn Độ, cái gáo cũng có nữa. Ông thầy mới gật gù nữa. Được, con giác ngộ rồi. He said, yes, you made it. 结果那个老师就说非常好，那你已经 You get it? 你已经达到了那个境界嘛。入境听得懂吗？你懂。老师就是说你见性了，对，你见性了，觉悟了。为什么？问你啊，为什么？ So the master says, yes, you made it. Meaning that, again, the chant interchange is meaning that, yes, you enlightened. I certify you enlightened. It's not like, yes, you enlightened. No, never. The chant people say, yeah. That's all you get. You don't get it, tough luck. If you're enlightened, you should get it. You're not enlightened, you don't get it. Even the certification is a test itself. It's very tough. They're not soft like me, okay? Thành ra lúc mà ông chứng là sao ông nói bên thiền nó dữ lắm. Hỏi là mày tới rồi, chị nói là con đã tới rồi. Gật đầu vậy thôi chứ còn không nói là con giác ngộ đâu. Tại vì bên thiền á
Không, mình giác ngộ không bao giờ nói mình giác ngộ hết. Chứ như thì không hiểu ráng mà chịu. Giác ngộ phải hiểu chứ giác ngộ không hiểu đâu có được, đâu gọi là giác ngộ được. Ta đừng có nói là mình nói người ta nói như thì mình con hiểu thầy cái đó là tôi không tin nữa. Đừng có tầm bộ, không ai bịp ai được hết. So why is that? What's the meaning of this story? Here's the meaning. I asked you, how many things do you own right now? Tôi hỏi quý vị nè. Hiện bây giờ quý vị có của cải đồ đạc, quý vị có bao nhiêu thứ tất cả? Jasmine, how many things do you own? She's laughing now. Yeah. She's enjoying this child's story. Yeah. How many things do you own? Don't know. How many things do you own? This man here, the only thing he has left is a ladle. 所以法师就说，我问你们，你们还有多少东西？你们有多少东西？跟这个人比较，他只剩下最后那个勺子。Chuyện nó thấm thía sao? Tại mình phải tự nghe chuyện này, mình tự suy nghĩ lại. Tôi hỏi mấy cái cô kia đó, mấy cô xung quanh học trò tôi hỏi là cô có bao nhiêu đồ? Hả con Ngân? Của cải có bao nhiêu đồ? Sao không có gì hết được? He says, I have no assets. It's all held by my husband. Chồng tôi giữ hết. Của tôi thì chồng tôi giữ. Cái người này chỉ còn cái gáo thôi. Cái của cải duy nhất mà ông còn có là cái gáo thôi. Mình phải có tiền trong nhà băng này, mình có giày có guốc này, ông này ông đi bộ này. Mình phải có cái muỗng. Chúng tôi người xuất gia phải có cái tô để mà ăn này. Ok? Ông này ông thiền sư nghe chứ, không có tô mà ăn luôn nữa. Đừng có nói là như vậy là phạm giới nghe chứ. See, remember this is left home person. He's practicing chant. And he does not even eat food with a bowl, like an orange bowl we have. Do not tell me that according to Hinayana perspective, they're breaking precepts. They're not. Okay? So, because the precepts tells us we have to have a bowl, we have the sitting cloth, we have the water filter and all the things. We have 18 different items that should be by our side all the time. Okay. Anyway, so this man here only has one ladle left. That's why he says, I'm so poor. I only have one ladle. Thành ra cái ông này, ông người xuất gia này, ông dễ sợ lắm. Ông không còn cái gì hết, chỉ còn một cái gáo thôi. Tại ông thấy ông nghèo quá. Không thể nào nghèo hơn được. You cannot be poor than that. Right? You get it or not? Huh? Oh, I thought you were going to keep talking. 他说法师的意思就是说，这个人说他那么穷，他穷到只剩下一个勺子。法师说，就是说不要告诉我说他是破戒的，因为戒律上有讲说，出家人应该要有有一个碗啊，然后有什么什么什么东西一直跟着他们这样。Okay, and so it's fair to say that he's so poor that he only has one ladle. Okay, but the poor is referring to is the poor being poor of material things, but he is so rich spiritually. 所以说，但是虽然说他很穷，但是是讲这个穷是指物质上面的贫乏，但是他在心灵上面是非常的富有的。Chị nghe không? Nghe cho rõ ràng này. Cái chữ nghèo đó rất là chính xác. Tại vì chữ nghèo đó là nghèo về cái vật chất. Ông nghèo quá đi, còn cái gáo thôi.
Không còn cái gì hết, không có được một cái gì khác nữa hết. Tức có nghĩa là mặc áo quần, mặc cái khố nữa, hoặc là mấy cái vỏ cây đó đang lại mặc thôi, chứ còn không còn áo quần, không có gì hết đó. Ok, thì cái của cải duy nhất ông còn là cái gáo thôi, thì cực kỳ nghèo. Như thiệt sự ông giàu về cái tinh thần vậy sợ, về linh thiêng vậy sợ, cực kỳ giàu. Đừng nghe nghèo mà tưởng ông này nghèo mà thương hại cho ông. Do not pity this guy. He is so rich spiritually. He is so rich spiritually. 法师说不要觉得他很可怜，因为他其实在精神方面是非常富有。Questions or comments? Ai kia thắc mắc gì không? Cái người nghèo mới là ôm đồ. It's only the poor ones who hang on to their possessions. 因为只有 mình cầm cái đồ đó, mình mới nghèo. 穷的人才舍不得他们的东西。Okay? Yes. When he say that he only has that spoon left, does that mean he's mentally attached to the spoon, or he actually has the spoon? I mean, when he say he has nothing left, does that mean he doesn't use the spoon anymore? So how does he drink or eat or anything like that? Good question. When he says, I'm so poor, I have one ladle there. What does it really mean? I have one ladle. What does it mean, you think? I think this means he has one thing left. He says, it's mine. It's mine. So, 法师说，当他想说他只剩下一个那个勺子的时候，是什么意思？真正的意思是什么？意思就是说，他说这个勺子还是我的。Cái ý nghĩa là sao? Câu hỏi là cái ý nghĩa là khi tôi nói là tôi nghèo, tôi còn cái gáo này là sao? Ý nghĩa là sao? Ý nghĩa là tôi còn cái gáo, có nghĩa là cái tâm ông này vẫn có, cái gáo là của ổng, cái gáo này là của ổng. Okay. Ông còn một cái duy nhất trên cái thế gian này, cái gáo này là của ổng, còn một cái duy nhất thôi, không còn cái gì là của ông nữa khác. Giàu Ấn Độ như vậy. Lion is sleeping. Look at that. Don't wake her. It's real. Same thing with the other woman. Look at her. Yeah. So it means that, Danny, it means that he is very attached to the ladle. He says, if I don't have a ladle, how am I going to drink the water? The ladle is a manifestation of his being attached to drinking water with the ladle. Drinking with ladle. That's what really the attachment means. I need to have a ladle so that I can drink. Cái hay chỗ này, cái hay ở chỗ là khi mà ông nói cái câu là tôi còn cái gáo, có nghĩa là cái ý nghĩa như vậy nè. Ông nói là tôi còn cái gáo này, có nghĩa là tôi phải cần cái gáo, tôi cần cái gáo này tôi mới uống được. Nó tế nhị như vậy đó. Nghe hiểu không? Tôi phải cần cái gáo tôi mới uống được. Không có gáo sao tôi uống bây giờ? Người tu cuối cùng phải còn kẹt ở đó mà không thấy được luôn. Dễ sợ không? Hiền Nhã nghe có hiểu không? Mình còn cái này, tại mình không thể nào sống, không có cái này sống không được. Tại mình gọi mình còn cái đồng hồ. Ý nghĩa là như vậy đó. Okay? Chúng ta thì we need a wristwatch, we need shoes, we need a car, we need a house,
we need clothes, we need, a knife, okay? Because we cannot possibly live without those things. Chúng ta thì sao? Chúng ta phải cần cái đồng hồ, chúng ta phải cần cái đĩa, chúng ta phải cần cái nhà, chúng ta phải cần cái xe. Tại vì mình không thể nào sống không có mấy cái đồ đó được. Ông này ông chỉ còn một cái thôi, cái gáo thôi. Tại ông này uống nước thôi, còn mấy khác ông cần. Trình độ dễ sợ luôn. This is how incredible this chance monk state is. He needs nothing except for something to drink with. It's incredible wisdom. Right? Because now you hear me say, oh, what's a big deal? I don't need this. Oh, I can give it to me then. Okay, who says you don't need anything? Okay. Ai nghĩ mình không cần gì hết? Giơ tay tôi coi. Jasmine, Quán Ngân, okay. Đưa cái ví tôi coi. Còn cái ví đâu? Đưa cái ví đây. I asked if you need nothing, then you raise your hand. One Go Yin raised her hand and I said, give me your purse then. She smiled. Cười. Đưa thì đưa ngay. But Yes. if you are really enlightened, you shouldn't need anything because there is no more. Hang on. I'm not done yet. The guy's not done yet. That's last year. You think that easy, You have so much junk around you. How long you think it's going to take you before you only have one thing left? That's the idea behind the ladle. It's not the ladle. It's one thing left. One attachment left. That's what it means. Is it clear? Vì nghe có hiểu không? Translate because if you go too much, then you're gonna learn. 法师的意思就是说，重点是在于他讲说，他只剩下那个勺子的意思，就是说他需要用那个勺子喝水，所以他真正的执着是执着于他要喝水。那法师就是说，像跟我们比起来的话，他讲那个意思也是说，他只剩下最后的一个执着而已。那跟我们比起来，我们有这么多的东西，我们什么时候才可以舍到只剩下一个执着？ Nó hay cái ly kỳ tại vì mình chấp trước đủ thứ hết. Ông nào cũng chấp được còn một cái thôi. Nó dễ sợ như vậy. Trình độ cái trí huệ nó dễ sợ luôn. Còn một cái thôi. Cuối cùng sao? Năm trước, năm nay á, ông nói tôi không còn cái gì nữa. Có nghĩa là tôi không cần cái gáo nữa. So this year he says, this year I'm so poor I have no more ladle. It means that I have no more attachment. I'm truly poor now. I'm as poor as it gets. 然后他今年他就說我非常的窮到我連最後那個勺子都沒有了，意思就是說他沒有任何的執着了。 Thì năm này sao? Năm này ông nói năm nay tôi thiệt sự là nghèo rồi, không còn cái gì nữa luôn nữa. Nghèo đến độ như vậy, không có được một cái gì nữa luôn nữa. You know what happened, Amy? What this guy does this year is that he went to the river. This is what happened. He took the ladle to the river and he was drinking from the ladle. He said, I don't need this. So he dropped in the river and it floated away. That's the story. Then he's free completely. 所以说法师说，真正的故事背后的故事就是他今年他到河边去用那个勺子喝水的时候，他舀起来，他就一看，他就说，其实我也不需要这个勺子了。于是他就把这个勺子丢掉了。Cái chuyện thiệt ra như vậy xảy như vậy này. Cái năm này thì ông kia ông ra ngoài sông á, ông khát nước ra ngoài sông, ông đem cái gáo ra sông, lọc tọc ra ngoài sông, ông múc cái gáo này ông uống một hớp, xong nhớ sực lại, ủa cái gáo của mình cũng không cần, ông thả cái gáo nó rớt xuống sông cuốn cái sao, thổi cái sao đi, ông mới trở về, ông thầy mới về một cái cái ông thầy gặp ông thầy đứng ngay cổng đợi. What happened is that then he went home, went back to the temple. Guess who's standing in front of the front gate? His master says, "What are your views?" It's such a beautiful story. Cái chuyện nó vui. Về một cái thấy ông thầy đứng ngay trước cổng chùa hỏi, sao? Ý kiến mày ra sao?
法师说，结果呢，他刚好喝完水回家，正好在道场前面，他的老师就站在那边问他说：“哎，你的看法是什么？” Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. I was wondering if the label, I mean, could also be taken metaphorically, or if there's different levels to these stories. What do you mean? There's probably different ways you could take it, but the label as this kind of last attachment could be, the labeling, like maybe hanging on to this idea of, wanting something on the outside, like teachings, or trying to, this idea of trying to receive something. No. You're wrong. When you practice, you have these attachments you don't realize. And they come from your habit energies. It's not outside, it's your own inside. When you have these habit energies where you say, I'm used to doing things a certain way. When I eat, I need to have my arms bold. I need to have a paper napkin. I need to have some chopsticks. If you don't have chopsticks, boy, you're neglecting me, woman. You see what I mean? We have these habits. And it's ingrained in our system, lifetime after lifetime after lifetime. So when we do it, we don't realize we're doing it. So his attachment is true. He says, I don't need a bowl to eat. I don't need a bowl. But what he doesn't realize is when he's thirsty, he would pick up his ladle, walks to the river, picks up and drinks, and goes back and put it back on the ladle. So when the master says, ask him and say, you're right, last year, that's what I did. Last year, I did it every single year. For 1 year, one entire year. This is the beautiful thing about it. He says, one entire year, every time I'm thirsty, I walk down river, pick up the ladle, and then drink, and then bring it back and put it back there. For the entire year. Without realizing that's what he's attached to. The ladle! Isn't it fascinating? We do things subconsciously, we don't realize we're attached to these things. That's cultivation. It's not theory. It's not what's the word you use? Metaphorical. Yeah. It's not. This is real now. This is how we behave. Cái tu nó vui lắm. Go ahead, translate. Because I know she'll enjoy this. 他的问题是，就是说，他问说，那个勺子是不是象征性代表很多别的东西？是不是一个比喻？那法师就说不是一个比喻，就是很简单的，就是说那个人他其实有这个习性，就是说他喝水的时候，就是他吃饭他可以不需要用完，但是他喝水的时候他一定要去拿那个勺子到河边去喝水。那这意思就是说他这个习性已经很久，他自己都不知道说他一定执着于要靠着那个勺子喝水这样子。所以当他不要了，就是解除了他的执着这样子。Có câu hỏi rất là hay, hỏi là cái này là tại vì cái này nó tượng trưng cho những cái ham muốn mà mình nó vi tế hơn là sao? Là mình chẳng hạn mình muốn hiểu cái giáo lý, hay là muốn đạt cái này, muốn đạt cái nọ, cái mong ao ước thầm kín của mình. Tôi nói không có đâu. Quý vị như vậy hỏi như vậy, quý vị theo cái phương diện trí thức mà nói chuyện thôi. Lúc mình tu là quý vị tu để quý vị nhìn thấy lại những cái tạp khí của mình. Cái tạp khí là những cái mình làm hàng ngày mình không biết là mình làm. Mình có những cái sự chấp trước mà tự động của mình. Mình dậy một cái là tự động mình đánh răng súc miệng xong mình ra là mình kiếm đồ ăn. Ok? Đồ ăn sáng.
Cái đó là cái tạp khí mà trước kia mình có, mình làm như hoài, mình quen rồi. Ok. Thành ra cái ông này chuyện tức cười là tại vì ông này á, cả năm trời ông nhớ, xong rồi ông mới nhớ sực năm vừa rồi á, năm nào mỗi lần mà tôi khát nước á, tôi phải cầm cái gáo, tôi đi bộ xuống sông, múc cái sông, múc nước lên uống, xong rồi đem về, đi bộ về để cái gáo lại cái chỗ đó, xong rồi mỗi lần mà khát nước phải làm như vậy cả năm trời luôn á, mà không biết là mình chỉ cần múc khát nước, mình xuống mình lấy cái bàn tay mình múc lên, mình hút thì là cũng được rồi, mà không biết luôn nữa. Dễ sợ như vậy đó. You see, the beautiful thing is that this guy realized afterwards, he says, for me to get thirsty every year for the last year, I had to go pick up a ladle and go pick up. Now, I don't have to do that. All I have to do is use my two hands. It's real. Does it answer your question, Danny? All right. So, did you translate that part, the last part about you don't realize that your habit energies is that you can simply, you don't need a ladle. You can use your hand. He finally realized that. He says, "This is ridiculous. I don't need a ladle." 法师就说他后来终于了解说他其实可以用他的手，他不一定需要靠那个东西来喝水，所以只是就是了解他的习性这样子。So finally today, this year he's enlightened because he's no longer attached to anything at all. 所以他今年就见性了，因为他不再执着于任何事情、任何东西。 Thành năm này á, mới gọi là giác ngộ, tại năm này hoàn toàn không chấp trước gì nữa hết. Có nghĩa là sao? Lúc bởi vậy cái câu chuyện rõ ràng, ông cầm cái gáo ông thả xuống sông luôn nữa, chứ không phải không chấp nước. Có nghĩa tôi đem cái gáo phải cất nó lại đâu, thả luôn xuống sông. So this year he's enlightened because when he become enlightened, he realized he dropped the ladle. It's not like he put the ladle back and says, at least if I change my mind. Okay, it doesn't work like that. He dropped it completely. Does it make sense to you, Janice? If you're free from it, you have to drop it. Okay? He says, easy, I can drop him. No, you can't. Right, Jasmine? You think you can drop him? You can't. Because you never know. That's why the normal person like Amy would say, okay, I don't think I need the ladle anymore, and then I put it here just in case. Okay, no one is going to see it. I'm not going to see it. I don't remember it. No attachment, meaning you can drop it just like that. You can let go just like that. Okay? You don't think. You say, oh, just in case. You say, just in case, I need it, I changed my mind. You're not enlightened yet. You're still thinking. Hiểu cái rõ ràng không? Cái người mà giác ngộ là giác ngộ với cái hành động luôn, chứ không phải giác ngộ cái miệng thôi. Khi mà ông thấy được cái chấp trước mình một cái là ông xả ngay là ông chặt cái phục. Xả chặt bằng cách nào? Là ông thả cái áo luôn. Ông thả cái áo để sao? Cái người thường như mình á, như cô hiền nhã thì cô nói tụi mình không cần cái áo nữa, thôi mình để đây đi, để cho cô hơn nữa cô xài. Thiệt ra cái ý là tôi để đó trường hợp mà tôi đổi ý, bữa nào tôi cần tôi xài không sao, mình không cần thôi, bữa nào mình hiểu mình không cần đó rồi. Điền nó vẫn còn chấp nó, nếu còn để là đây là còn chấp một cục tí xíu chấp ở trong, cô hiểu không? Nó dễ sợ như vậy. Cái hành động của người giác ngộ ta thả ngay lập tức cái phục xong, không còn một cái gì, không còn cái dấu tích vết tích gì hết. Thú vị không? Cái người ta hoàn toàn tự do. It's freedom. It's total freedom right there. It's called self-mastery. Mình tự tại. Không cần gì. When you have self-mastery, you need nothing. You need no one else's approval. Remember who they are. Mình không cần người ta tán thán mình. Bất cứ người ta là ai.
Yes. Người ta nghĩ gì kệ người ta. Người thân yêu nhất của mình nghĩ về mình không quan trọng. Even the people you love most, whatever they think of, they look up, you admire them, whatever they think, you don't care. That's self-mastery. Okay? 法师就说，就是说他不是说把那个东西就留起来说，等我哪天想要用的时候再用，他就是把它丢到河里面去，就是舍弃了，他不要了，就是丢掉了，这样子。那法师就是说，他不是像我们会想说，还留着，但以后还有用。他说这样子是不会觉悟的。No trace， 没有什么痕迹。Not a single trace. You done. There's no more chance for you to attach anything about this ladle. So you drop it right away. Okay? All right. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? No questions? Then we stop here. Không ai có thắc mắc gì, mình ngừng lại ở đây. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, reaping the 4 kinds of kindness above, aid your threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.